đối với trong thị trường tài chính này thì nó không phụ thuộc vào chu kỳ kinh tế. Chu kỳ kinh tế có đi lên hay đi xuống, chúng ta vẫn có cách để chúng ta kiếm được tiền. Ở trong cái thị trường tài chính này thì nó có một cái nó rất là hay. Đấy, vô cùng tuyệt vời mà lúc mà tôi tìm ra được nó là tôi rất là tâm đắc, nó rất là phù hợp với mình. Ngày xưa vốn dĩ tôi là giảng viên và tôi là dân kỹ thuật. Thế vậy là khi mà mình phát hiện ra là thị trường tài chính là nó rất kỹ thuật, nó rất logic thì là mình thích, mình sướng. Và cái điều đặc biệt hơn ấy là khi mình làm ấy, thì nó có một cái là mình có thể làm ở bất kỳ đâu mình vẫn làm được. Mình chỉ cần có điện thoại, có máy tính kết nối với internet thôi là mình làm được. Nhưng mà cái đấy nó chưa hay bằng cái thứ ba. Cái thứ ba ấy, sau một thời gian tôi đọc rất là nhiều sách liên quan đến chu kỳ kinh tế, các cái sách về kinh tế học, thì tôi mới thấy rằng là cái toàn bộ nền kinh tế này nó đều được vận hành theo các cái chu kỳ khác nhau. Thế vậy nếu như bình thường mà mình làm kinh doanh, làm đầu tư và vào đúng cái chu kỳ lên thì nó rất là thuận lợi. Nhưng mà khi chu kỳ nền kinh tế đi xuống thì lúc đấy chúng ta kinh doanh cũng khó khăn này, chúng ta đầu tư cũng khó khăn này, và chúng ta làm cái gì nó cũng khó khăn. Đấy, nhưng mà có một cái hay đó là gì? Đối với trong thị trường tài chính này thì nó không phụ thuộc vào chu kỳ kinh tế. Chu kỳ kinh tế có đi lên hay đi xuống, chúng ta vẫn có cách để chúng ta kiếm được tiền. Khi chu kỳ kinh tế đi lên thì chúng ta ưu tiên xu hướng mua. Còn khi chu kỳ kinh tế đi xuống thì chúng ta lại ưu tiên bán khống. Ở đây là một cái thị trường mà nó có cái khối lượng thanh khoản hàng ngày nó cỡ khoảng 5.500 đến 6.500 tỷ đô la. Cho nên nó là một cái thị trường gần như là vô cùng lớn. Cảm ơn bạn đang theo dõi video của Phạm Thành Viên. Cảm ơn bạn. Hãy chia sẻ nó ngay để có thể giúp đỡ được ai đó ở ngoài kia. Phạm Thành Viên xin cảm ơn bạn. Và ở đây chúng ta không có sự cạnh tranh. Nếu như ở ngoài chúng ta có kinh doanh cái gì đó, đầu tư cái gì đó thì nó đâu đó nó vẫn còn cái sự cạnh tranh. Nhưng ở trong thị trường này thì gần như chúng ta không có sự cạnh tranh. Cho nên là ở trong thị trường này chúng ta biết, chúng ta chia sẻ với nhau thì nó không phải giấu bài. Đấy, nó rất là văn minh như vậy. Như vậy là khi mà chúng ta chia sẻ với nhau, chúng ta cùng hiểu được cái nguyên lý của nó để chúng ta cùng có thể kiếm được tiền thì nó rất là hay. Là bản thân tôi thì tôi cũng đi du lịch một số nước, nhưng mà tôi rất thích ở Việt Nam. Năm 2016 có một bạn học catching này, xong bạn ấy làm thẻ định cư ở bên châu Âu và bạn cứ suốt ngày bạn ấy chào tôi là thầy mua đầu tư bất động sản làm thẻ xanh định cư châu Âu. Thì tôi nói với bạn luôn rằng là tôi sinh ra ở đây và tôi thích sống ở đây, và tôi muốn ở đây để tôi xây dựng cái nơi này trở nên đẹp hơn, đóng góp dù là rất nhỏ. Thế là lúc từ đấy thì bạn ấy không chào nữa. Khi mà anh em mình hiểu được nguyên lý nguyên tắc của thị trường ấy, thì hoàn toàn mình có thể ngồi ở bất kỳ đâu trên cái thế giới này. Thậm chí là năm 2018 là tôi bay từ đấy sang Nga, mà tôi ngồi trên máy bay, cái máy bay đây nó có internet vệ tinh, mà ngồi trên máy bay nó bay rất là dài từ đây sang đến tận mười mấy tiếng đồng hồ, 14, 15, 16 tiếng đồng hồ. Ngủ một lúc thôi, xong một lúc dậy chán chả có việc gì làm thì tôi mới bật điện thoại lên, thì tôi mới quét thì bình thường tôi lại thấy là sao lại có báo có wifi. Thế là tôi mới bấm vào wifi thì nó yêu cầu là nhập cái thẻ visa vào để thanh toán tiền, mất 100 đô la. Thì tôi đồng ý tôi thanh toán 100 đô la để dùng internet. Thì hôm đấy là vẫn là ngày làm việc giao dịch bình thường. Thì tôi vẫn phân tích và tôi vẫn vào thị trường được. Và các bạn biết không, kết thúc máy bay hạ cánh thì lúc đấy tôi chốt lãi tại thời điểm đấy được khoảng 1.500, 1.600 đô la gì đấy. Có nghĩa là gì? Mình đầu tư 100 đô la để dùng internet và mình thu hồi về lợi nhuận đâu đó cứ gọi là 1.500 đi, cái số lẻ không tính đi. Có nghĩa là gì? Cái tỷ suất lợi nhuận nó gấp 15 lần, đúng không nào? Chi phí là 100 đô la, đúng 100 đô la luôn. Xuống sân bay thì là nó báo cái tin nhắn SMS về điện thoại là 2.300 mấy chục nghìn đấy, gọi là tương đương đúng 100 đô la. Thì tôi mới thấy được rằng là nó rất thú vị. Cách đây hơn 10 năm trước mình đã thấy cái tiện ích của nó như vậy rồi. Thế là vậy là lúc cái thời điểm đấy là rất ít tài liệu nói về này, rất ít sách báo nói về, rất ít những người ở trên internet chia sẻ này. Lúc đấy ít lắm và hầu hết là phải mày mò. Thế vậy là sau cả cái hành trình đấy thì cái đúc kết cuối cùng ấy là đối với thị trường này, khi lên thì mình cũng kiếm được tiền và khi xuống cũng kiếm được tiền. Nhưng mà để duy trì nó được bền lâu chỉ có đúng một từ khóa duy nhất, đó là quản trị vốn. Thì là tôi vẫn chia sẻ cho anh chị rằng là mỗi một thương vụ đầu tư chúng ta không thể nào để bị lỗ quá 3% vốn. Tuy nhiên là 1-2 năm gần đây thì tôi thấy anh chị là nếu mà dùng 3% vốn thì nó vẫn tiềm ẩn những cái rủi ro. Cho nên là tôi mới khuyến nghị thêm anh em một lần nữa là với tất cả những anh chị em mà mới làm việc thì ít nhất là anh chị quản trị vốn nên không để rủi ro quá 1,5% vốn của mình cho một chiến dịch.
Như thế thì anh chị sẽ điều chỉnh nó sẽ tốt hơn. Ở trong đầu tư này nó là một cái nơi mà cho chúng ta có thể tạo ra được những đột phá về thu nhập. Tôi phải dùng từ đột phá về thu nhập. Bởi vì là trước đây tôi cũng có doanh nghiệp, cũng đã từng làm hoạt động môi giới bất động sản, cũng đã làm rất là nhiều việc. Và tôi thấy rằng là không có công việc nào mình đã đi qua mà có thể tạo ra cho mình một cái thu nhập gọi là mang tính đột phá giống như ở trong thị trường tài chính. Cho nên là để mà mình đạt được cái điều đó thì cái nguyên tắc đầu tiên đó là quản trị vốn. Cái này là bất di bất dịch nha. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay.